Trước đây, tôi thường so sánh bản thân mình với người khác, tự đặt ra những câu hỏi ngớ ngẩn trong đầu. Sao người ta giỏi vậy? Sao mình không thể thành công như họ? Tại sao mình không thể làm được như ai kia? Tôi đã từng bị mắc kẹt trong hàng tá câu hỏi như thế. Và tôi cứ loay hoay tìm câu trả lời, tự đo đếm và nặn ép bản thân mình sao cho vừa vặn với khuôn mẫu của một ai khác, bỏ quên đi cuộc sống của riêng mình. Cho tới bây giờ, tôi nhận ra rằng đó là một việc làm ngu ngốc. Tôi hối tiếc khi mình đã lãng phí thời gian chạy đuổi theo cái bóng của người khác một cách vô ích, quay cuồng với nhịp sống của họ, tự ép đặt bản thân vào cái hộp chật hẹp để những điều tốt đẹp trong cuộc sống trôi lọt qua kẽ tay. Giờ đây, tôi đã xóa bỏ hết những câu hỏi khờ dại trước kia, dần dần nhận thức được giá trị của bản thân, tự tin vươn vai thể hiện chất riêng của mình. Và mỗi ngày trôi qua đối với tôi thật hạnh phúc, ý nghĩa. Tôi biết trong cuộc sống hiện tại có rất nhiều người trẻ có thói quen so sánh mình với người khác giỏi hơn, để rồi họ có suy nghĩ mặc cảm, tự ti với bản thân, tự dằn vặt, thậm chí oán trách chính mình. Họ loay hoay tìm mọi cách để thành công như ai đó, thu thập và bắt chước lại những tinh hoa của người khác, vì nghĩ là điều này giúp họ tỏa sáng như đối phương. Thế nhưng, càng cố gắng nhào nặn bản thân mình thành ai đó, tự ép buộc chính mình, họ càng mệt mỏi, khổ sở và bế tắc. Vì mãi mãi họ không thể thành công được khi trở thành bản sao của người khác. Thay vào đó, họ phải tận dụng nguồn năng lực sẵn có của mình, tự tin vào chính bản thân mình thì họ mới tỏa sáng. Nhà triết học William James từng viết, so với khả năng thực của mình thì chúng ta mới chỉ được đánh thức một nửa. Chúng ta chỉ mới đang sử dụng một phần rất nhỏ nguồn lực trí tuệ và thể chất của mình. Nói một cách tổng quát, cá nhân mỗi người có thể làm được nhiều thứ vượt xa giới hạn của bản thân. Con người sở hữu nguồn sức mạnh mà chúng ta thường không biết cách sử dụng đến. Mỗi người đều sở hữu những điểm mạnh, năng lực khác biệt. Việc quan trọng nhất là bạn phải nhận thức được mình là ai, mình cần phải làm gì, khám phá ra nguồn sức mạnh tiềm tàng ẩn sâu trong con người bạn và biết tận dụng nó. Đến lúc ấy, bạn sẽ làm được những điều không tưởng, vượt xa giới hạn của bản thân, trở thành một ngôi sao tỏa sáng. Để bạn không còn nghi ngờ gì về vấn đề này, chúng ta cùng nhìn lại chặng đường đi đến thành công của các ngôi sao trên thế giới. Dale Carnegie đã dành 1 năm tập hợp các ý tưởng của các nhà diễn thuyết vào trong bản thảo viết tay của ông. Mớ hỗn độn của những ý tưởng khác nhau mà ông viết ra tạp nhàm chán đến nỗi không một doanh nhân nào đếm xỉa. Ông đã nhận ra sai lầm ngu ngốc của mình. Ông quyết định bắt tay vào viết cuốn về thuật diễn thuyết dựa trên kinh nghiệm, quan sát, lập luận của ông được rút ra sau nhiều năm làm diễn giả. Kết quả là cuốn How to Win Friends and Influence People của ông trở thành cuốn sách bán chạy nhất mọi thời đại. Ông đã tự nói với chính bản thân mình, mày phải là Dale Carnegie với những lỗi lầm và hạn chế. Mày không thể là ai khác được. Chính suy nghĩ này đã giúp ông thành công. Khi Charlie Chaplin lần đầu tiên đóng phim, đạo diễn bắt ông phải bắt chước diễn viên hài kịch thời bấy giờ. Điều này khiến ông trở nên lố bịch, dở tệ trong mắt công chúng. Chỉ tới khi ông thể hiện tài năng thực sự của chính mình, ông mới tạo được sức ảnh hưởng mạnh mẽ tới khán giả. Will Rogers đã biểu diễn kịch câm với những sợi dây thừng suốt nhiều năm mà chẳng được gì, cho đến lúc ông khám phá ra khiếu hài hước độc nhất vô nhị của mình qua cách nói châm biếm dí dỏm. Ông bắt đầu đóng những vở kịch có tiếng và trở nên nổi tiếng. Khi Mary Margaret McBride lần đầu tiên lên sóng phát thanh, cô đã cố bắt chước diễn viên hài kịch người Ireland nhưng thất bại. Khi thể hiện là chính mình, cô gái nông thôn giản dị đến từ Missouri, cô đã trở thành một ngôi sao nổi tiếng nhất New York. Gene Autry đã cố bỏ giọng Texas, bắt chước phong cách ăn mặc của chàng thanh niên sống ở thành phố New York. Mọi người đã cười nhạo sau lưng anh. Nhưng khi anh gảy đàn banjo và hát những bản ballad về chàng trai cao bồi, Gene Autry trở thành một chàng cao bồi nổi tiếng nhất thế giới trên phim ảnh và đài phát thanh. Bạn thấy đấy, nguyên nhân khiến họ nổi tiếng ở mọi thời đại là bởi vì họ hiểu rõ bản thân, tận dụng hết tài năng tiềm ẩn trong con người họ. Thế nên, ngay từ bây giờ, bạn hãy nhắm mắt và suy nghĩ về con người thật của mình. Có thể bạn phải mất một quá trình mới tìm được câu trả lời. Sau đó, hãy tự tin thể hiện phong cách riêng biệt của mình, phát huy hết những tinh hoa,
ẩn trong con người bạn. Bạn sẽ hạnh phúc và làm nên những điều phi thường. Hãy tiêu diệt cái tôi mặc cảm, tự ti bên trong bạn. Thật ngu ngốc khi suốt ngày bạn cứ so sánh mình với người khác, rồi tự giày vò, trách móc bản thân, học đòi làm bản sao của ai đó, quanh quẩn sống trong cái khuôn chật hẹp không phù hợp. Không thể nào đánh giá tài năng của một con cá khi cho nó leo cây hay bắt con cá sống trên bờ, và làm sao so sánh được vẻ đẹp của mặt trăng và mặt trời. Thất vọng, chán ghét bản thân, bắt chước người khác là những điều dẫn bạn sa vào cái hố sâu tối tăm của thất bại. Bạn hãy nhớ, mỗi người chúng ta đều là một bản thể mới mẻ, mang một hương vị, màu sắc khác nhau làm đẹp cho cuộc sống này. Bạn và tôi đều có những tài năng khác biệt, duy chỉ có bạn mới biết mình là ai. Thậm chí bạn không biết được cho đến khi thử sức mình. Để thành công trong cuộc sống, bạn phải không ngừng nỗ lực và tuân theo quỹ thời gian của mình. Có bao giờ bạn tự hỏi sao người khác đã thành công mà mình vẫn đứng yên một chỗ mặc dù đã cố gắng? Đừng thất vọng, chán nản về bản thân mình, đố kỵ với người khác. Chẳng qua là vì mỗi người chúng ta đang phát triển theo múi giờ của riêng mình. Có người tốt nghiệp ở tuổi 22, sau tốt nghiệp đã kiếm được cho mình một công việc tốt, nhưng cũng có người tận 5 năm mới kiếm được công việc ổn định. Có người 22 tuổi đã lên làm CEO và ra đi lúc 50 tuổi. Trong khi đó, người khác làm CEO lúc 50 tuổi và mất khi 90 tuổi. Obama nghỉ hưu ở tuổi 55, Trump lên chức tổng thống năm 70 tuổi. Abraham Lincoln đã trải qua 8 lần thất bại trong các cuộc bầu cử. Cuối cùng ông cũng được làm tổng thống khi ở tuổi 51. Đây là những ví dụ truyền cảm hứng cho bạn, giúp bạn tin vào sự thành công theo quỹ thời gian của riêng mình. Tất cả chúng ta đều có những cuộc đua riêng, quá trình phát triển khác nhau trong múi giờ riêng biệt. Chúng ta giống như những ngôi sao đang nỗ lực không ngừng và chờ đợi cơ hội để được tỏa sáng. Hãy hít thở sâu, mỉm cười lạc quan, khám phá tâm hồn và tự tin thể hiện bản chất khác biệt của bạn trong cuộc sống đầy màu sắc. Đừng chạy đuổi theo ai cả. Hãy cố gắng kiên trì chạy trong đường đua của mình. Sớm muộn gì bạn cũng sẽ chạm tới đích.